vị, hôm nay Bi giới thiệu tới quý vị một cái dòng loa rất là bình dân đến từ đất nước Canada, một cái thương hiệu là cũng không phải là quá, nói chung là đình đám trong ngành audio. Nhưng mà đôi loa ngày hôm nay với mức giá mà rất là bình dân luôn, chỉ 6.100.000. Nếu như bác nào mà thích nghe, thích mới bắt đầu chơi, mới bắt đầu là đặt chân vào trong cái âm thanh này, thì quý vị thử nghe cái dòng BSB-800 nha quý vị, đến từ Canada. Và cái model này cũng được làm tại Canada luôn. Và quý vị có thể ghép với những cái dòng âm ly Marantz, Denon hoặc là Onkyo tầm vài triệu thôi quý vị, đánh rất là tốt với dòng đôi loa này rồi nè. Thì bây giờ Bi sẽ tháo lưới cái dòng BSB-800 này ra cho quý vị xem. Đây, giá của nó rất là mềm rồi nha quý vị. Đây, thì lưới tem còn đầy đủ nha quý vị. Nó có hai loa bát với đường kính 20, ngăn cao su và một cái trép lụa này quý vị, trép lụa của BSB, độc quyền của BSB luôn. Và công suất của cái dòng này là 150W nha quý vị. 50W, 150W liên tục nha. Đây quý vị nhìn cái lỗ thông hơi nè, con tem BSB nè. Đây, bây giờ Bi xoay một lượt quý vị nhìn. Thùng thì nói chung là hàng bãi về còn tương đối nha quý vị. Nó không phải là gọi là đẹp xuất sắc, nhưng mà nó không có bị bung nữa gì hết. Găng cao su này thì còn nguyên bản luôn. Đây, đây, BSB-800. Đây nè quý vị, và đây là cái chữ mà Made in Canada. Thì nó hơi mờ mờ một tí nha quý vị, chứ còn nó vẫn, chúng ta nhìn ở ngoài thì vẫn thấy luôn. Ở đây nè, vẫn thấy nhưng mà nó hơi mờ thôi nha. BSB-800 là cái model. Cái dòng này quý vị có thể ghép với những cái dòng mà Onkyo 929 nè, rất là hay luôn. Hoặc là chúng ta có tiền hơn thì chúng ta có thể ghép với những cái dòng Acophay 200 mấy hoặc 300 mấy quý vị. Đánh cực bass, cực kỳ mềm mà sâu nha. Tiếng trét của nó thì rất là tí tách nhưng mà không có bị là chói ngắt đâu. Thì ở đây cái đường viền này là nó có trầy nha quý vị. Đó, cái ngoại hình là không xuất sắc nha quý vị, tương đối nha. Mức giá là 6.100.000 thôi quý vị. Bây giờ thì Bi test để quý vị biết là nó hoạt động nghiêm chỉnh nha quý vị, để mình đo sơ kích thước. Cũng khá là chiều cao của nó cũng cao á, không phải là dòng, đây là một trong những cái dòng loa cây. Chiều cao của nó là 90 nha quý vị. Chiều sâu là 33 và chiều ngang là 25,5. Mức tiền thì quá mềm luôn, 6.100.000. Chúng ta muốn hát karaoke thì quý vị có thể thêm một cái loa sub vừa vừa nữa, chúng ta có thể hát karaoke gia đình tí tách được nha quý vị. Rồi bây giờ Bi test nhạc để quý vị cùng nghe chất âm nha. Cái mũi của hai cái loa này là mũi vải hết nha quý vị. Găng là găng cao su nha. Dòng Canada này thì BSB này bị bán hồi đó, giờ nó cũng giống như những cái dòng loa Yamo của Đan Mạch quý vị. Tất cả các cái dòng găng này nó đều làm găng cao su hết nha. Bao riêng tuyệt đối cho quý vị nha. Thùng cũng nói chung là còn nguyên như vậy, này lỗ thông hơi của nó này. Rồi bây giờ Bi mời tất cả quý vị cùng nghe nhạc. Và số điện thoại của mình là 0907 386 304 nha quý vị. Một mái qua cơn mê, xa cuộc đời bên bóng, anh lại về bên em. Ngày gió mưa không còn nên đường dài thật dài, ta mặc tình sông trời. Cùng nhau ta sẽ đi, sẽ thăm bao nơi xưa, xuôi một thuở lênh sẽ thăm từng người, sẽ đi thăm từng đường, sẽ vô thăm từng nhà. Từng người sau cơn mê vẫn sao anh,
xưa. Rồi đây qua cơn mê, sông cạn lại thành dòng suối về ngọt quê hương. Từng ngón tay em dài vun trọn cuộc tình đây, mơ toàn chuyện trên mây. Còn tôi như cánh chim mãi bay đi muôn phương, đem về mầm xanh thật nhiều trái yêu thương đầy cành, hãy đem cho mọi cạn lại thành dòng suối về ngọn quê hương. Từng ngón tay em dài vun trọn cuộc tình đây, mơ toàn chuyện trên mây. Còn tôi như cánh chim mãi bay đi muôn phương, đem về mầm xanh thật nhiều trái yêu thương đầy cành, hãy đem cho mọi người. Khi lá hoa thật nhiều trái yêu thương đầy cành, hãy đem cho mọi dòng reo lênh đênh trên biển, ta là chim bay vui theo tháng ngày, ta là mây trôi mênh mang giữa bầu trời, lang thang giữa cuộc đời mà vui. Một ngày bên em cho em hơi thở, từ dạo yêu em con tim tan vỡ. Để rồi đêm nay trên căn gác lạnh lùng, đêm thương nhớ một mình lẻ loi. À ơi, người yêu ơi, da thịt nát tình nồng say, tìm đâu em hỡi người yêu ơi, đêm hồng những lần hẹn hò. Bỗng tay buông lời tình yêu chơi vơi nhớ người, chỉ vì yêu em nên anh vất vả, chỉ vì yêu em nên anh mất cả tình buồn. Em ơi, lang thang giữa cuộc đời, bên sông có một người nhìn theo. Một ngày mưa rơi con phố nhỏ, chỉ mình anh thôi lang thang lối nhỏ, còn lại trong anh dòng reo tháng ngày dài, lê thê suốt một đời vì sao. Hai
và chỉ vì yêu em nên anh mất cả tình buồn. Em ơi, lang thang giữa cuộc đời, bên sông có một người nhìn theo. Một ngày mưa rơi trên con phố nhỏ, chỉ mình anh thôi lang thang lối nhỏ. Còn lại trong anh dòng rêu tháng ngày dài, lê thê suốt một đời. Vì sao? Còn lại trong anh dòng rêu tháng ngày dài, lê thê suốt một đời. Vì sao? Còn lại trong anh dòng rêu tháng ngày dài, lê thê suốt một đời. Vì sao?